Em chào các bác nha. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau phân tích thị trường vào ngày mùng 5 tháng 4 năm 2026, phân kỳ giá cả, nghịch lý vĩ mô, phân tích dữ liệu tháng 4 năm 2026, chiến lược đầu tư từ chuyên gia HSBC. Trên thị trường quốc tế chốt cuối tuần ngày mùng 3 tháng 4, giá vàng thế giới đang ở mức 4.678 USD, tăng 3% trong tuần và giảm 13% trong tháng 3. Về chênh lệch giá, hiện tại giá vàng thế giới đang chênh với giá vàng trong nước là 26 triệu Việt Nam đồng trên lượng, và có thời điểm ở trong tuần đã chênh tới hơn 30 triệu trên một lượng. Hiện tại đã thu hẹp đà chênh cao so với đầu tuần. Giá quy đổi thế giới là 148,7 triệu trên một lượng. Giá quy đổi thế giới là 148,7 triệu trên một lượng. Về thị trường trong nước ngày 5 tháng 4, giá mua vào 171,5 và giá bán ra là 174,5 triệu đồng trên lượng. Giá vàng SJC đi ngang và tăng nhẹ chiều mua. Chiến lược của chuyên gia ngân hàng HSBC khuyến nghị tỷ trọng cao trong 6 tháng tới và công cụ trọng tâm để đa dạng hóa rủi ro. Chúng ta có thể thấy hai thị trường là hai động lực khác biệt. Trong đó thị trường trong nước thì hành vi không biến động hoàn toàn theo thế giới, có thể giảm ít hơn hoặc là tăng mạnh hơn do nhu cầu nội địa tăng cao, nhưng mà lực cản đó là nguồn cung cực kỳ hạn chế. Thị trường quốc tế thì biến động mạnh, thanh khoản cao quanh mốc 4.678 USD, được tác động bởi căng thẳng địa chính trị và tâm lý trú ẩn an toàn. Lực cản ở đây đó là dữ liệu lạm phát của Mỹ, lợi suất trái phiếu và sức mạnh của đồng USD. Cụ thể, giá vàng miếng SJC cập nhật ngày mùng 4 tháng 4 và ngày mùng 5 tháng 4, ngày hôm nay thì giá vàng hầu như là bất động, tức là không thay đổi so với ngày hôm qua. Giá vàng miếng SJC mua vào 171,5, bán ra 174,5, tăng 500k vào chiều mua vào. Doji mua vào 171, bán ra 174,5. PNG mua vào 171, bán ra 174,5. Bảo Tín Minh Châu và Bảo Tín Mạnh Hải mua vào 171, bán ra 174,5. Về nhẫn tròn trơn, Doji mua vào 171, bán ra 174,5, cao nhất. Trong khi đó, SJC và PNG mua vào 170,8, bán ra 174,3. Bảo Tín Minh Châu và Bảo Tín Mạnh Hải mua vào 169,5, bán ra 172,5, và đang ở mức thấp nhất. Nhật ký giao dịch trong tuần qua, chúng ta thấy là giá vàng có sự phục hồi sau cú sốc. Đỉnh trước đó cao hơn mức đóng cửa hiện tại, xấp xỉ 2,3%. Phiên giao dịch ngày 2 tháng 4 sụt giảm đột ngột hơn 200 USD trước kỳ nghỉ lễ Good Friday và Easter. Phiên giao dịch ngày 3 tháng 4 thì bật tăng, hồi phục nhanh chóng và chốt tại 4.678 USD trên sàn điện tử Kitco. Mặc dù giảm 1,71%, tương đương 81,5 USD so với phiên liền trước, giá chốt tuần vẫn tăng 3% so với cuối tuần trước. Điều đó cho thấy lực cầu trú ẩn duy trì mạnh mẽ trước thềm bất định. Về bản đồ kháng cự và hỗ trợ ngắn hạn, chúng ta có thể thấy vùng kháng cự mạnh ở đây là 4.800 USD. Vàng đang ở trong trạng thái là chặn đà tăng. Giá đã nhiều lần thử vượt mốc này trong tuần nhưng đều thất bại. Vùng giằng co đó là 4.678 USD. Vàng đang ở trong trạng thái vùng giá đóng cửa tuần, giao dịch biên độ mạnh. Vùng hỗ trợ quan trọng đó là 4.600 USD. Trạng thái bệ đỡ an toàn, giá duy trì ổn định trên ngưỡng này trong suốt tuần qua. Nếu anh chị và các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và theo dõi video của em Tâm ở các video tiếp theo nhé. Lực đẩy vĩ mô, chúng ta có thể quan sát thấy động lực hỗ trợ kéo giá vàng đi lên thì đó là tâm lý tìm kiếm hầm trú ẩn an toàn. Yếu tố thứ hai đó là căng thẳng địa chính trị leo thang tại Trung Đông và giá năng lượng tăng vọt, lo ngại lạm phát bùng phát trở lại. Nhưng bên cạnh đó cũng có những yếu tố kìm hãm kéo giá vàng đi xuống, đó là sức mạnh của đồng USD gia tăng, tăng chi phí mua cho nhà đầu tư ngoài Mỹ. Ngoài ra còn có lợi suất trái phiếu CPI Mỹ kỳ hạn 10 năm vượt mốc 4,3%,
gia tăng chi phí cơ hội khi nắm giữ tài sản không sinh lãi như vàng. Hiệu ứng chuỗi từ dữ liệu kinh tế Mỹ. Dữ liệu báo cáo Việc làm trong tháng 3 năm 2026 của Mỹ tăng 178.000 việc làm thuộc nhóm phi nông nghiệp, mức tăng cao nhất từ cuối năm 2024. Hệ quả kinh tế phục hồi mạnh, giá năng lượng leo thang do chiến sự tại Iran, phản ứng chính sách, rủi ro lạm phát đình trệ. Ngân hàng Trung ương Fed thu hẹp kỳ vọng cắt giảm lãi suất, neo lãi suất cao lâu hơn. Điều đó đã tác động đến vàng, làm cho chi phí cơ hội tăng vọt, tạo sức ép trực tiếp lên đà tăng của kim loại quý. Con dao hai lưỡi của địa chính trị, tâm điểm hiện tại là Iran và eo biển Hormuz chấm dứt xung đột mang lại hai kịch bản trái chiều. Lưỡi dao một, áp lực bán, cơ chế thỏa thuận hòa bình làm suy yếu trực tiếp nhu cầu trú ẩn an toàn cốt lõi. Lưỡi dao hai là bệ phóng lãi suất, cơ chế đó là hạ nhiệt căng thẳng, giá dầu giảm và lạm phát hạ nhiệt. Fed khôi phục kỳ vọng cắt giảm lãi suất 2026. Dự báo giá vàng có thể phá vỡ ngưỡng kháng cự tiến thẳng lên mốc 5.000 USD. Khi vàng vận động như tài sản rủi ro, hiện tại chúng ta thấy giá vàng đang vận động như một tài sản rủi ro thay vì là hầm trú ẩn. Thực tế trước kia thì vàng vận động như là một hầm trú ẩn, nhưng hiện tại chúng ta thấy kịch bản đã thay đổi. Sự kiện đó là xung đột Iran bùng phát và bất ổn kinh tế. Kỳ vọng của nhà đầu tư đó là nhu cầu trú ẩn tăng vọt, giá vàng tăng mạnh. Trên thực tế thì nó lại không như vậy các bạn. Trên thực tế thì lại hoàn toàn ngược lại. Và thực tế tháng 3 năm 2026, xung đột bùng phát thì đã làm giá vàng giảm đi từ 13 đến 15%. Nguyên nhân cốt lõi là do đâu? Đó là sức cản khổng lồ từ đồng USD mạnh và kỳ vọng lãi suất neo cao đã lấn át hoàn toàn nhu cầu trú ẩn địa chính trị trong ngắn hạn. Sự dịch chuyển cấu trúc nhà đầu tư theo báo cáo của ngân hàng HSBC ở thế hệ trước chi phối bởi dòng vốn dài hạn và dự trữ của các ngân hàng trung ương biến động ổn định. Hiện tại năm 2026 thì tỷ trọng gia tăng mạnh mẽ ở nhà đầu tư cá nhân và dòng vốn sử dụng đòn bẩy. Hệ quả thị trường đó là tạo ra biến động cực đoan. Khi thị trường rung lắc, nhóm đòn bẩy buộc phải bán tháo để cắt lỗ, kích hoạt các đợt sụt giảm giá đột ngột và sâu trong ngắn hạn. Lực đỡ dài hạn và góc nhìn lịch sử, chúng ta có thể thấy khi USD và lãi suất không phải là rào cản tuyệt đối, năm 2022 chứng minh vàng có thể duy trì sức chống chịu đáng kể. Bất chấp đà tăng mạnh của USD và lãi suất, các biến số hiện tại không còn tác động tuyến tính. Lực cầu bất định, xu hướng mua vào dòng liên tục của các ngân hàng trung ương toàn cầu trong năm qua và năm 2025. Thứ hai là tác động của rủi ro cấu trúc, sự bất ổn địa chính trị mang tính cơ cấu và kéo dài. Vì vậy, nhận định của ngân hàng HSBC đánh giá áp lực giảm giá hiện tại chỉ mang tính chu kỳ và tạm thời. Chiến lược đầu tư theo khuyến nghị từ ngân hàng HSBC khuyến nghị và tầm nhìn 6 tháng tới duy trì chiến lược đối với vàng và triển vọng chung và dài hạn vô cùng tích cực. Tuy nhiên, luận điểm đầu tư vẫn cho rằng là trong bối cảnh lo ngại lạm phát khiến biến động lãi suất gia tăng, ngân hàng trung ương sẽ phải giữ nguyên lãi suất một thời gian trước khi nới lỏng. Vàng là công cụ phòng vệ bắt buộc, vì vậy sẽ dẫn tới tỷ trọng cao hơn mức trung bình. Vàng sẽ là chìa khóa đa dạng hóa rủi ro trong kỷ nguyên mới. Ngoài cổ phiếu, trái phiếu doanh nghiệp, trái phiếu nội tệ thì vàng sẽ là bộ đệm cốt lõi. Mức độ tương quan tài sản tăng trong hệ thống tài chính liên thông. Khi rủi ro vĩ mô xảy ra, cổ phiếu và trái phiếu có thể sụt giảm cùng lúc. Vàng và các tài sản thay thế không chỉ là tùy chọn mà trở thành công cụ cần thiết để nâng cao hiệu quả đa dạng hóa danh mục. Kết hợp tìm kiếm lợi suất từ trái phiếu doanh nghiệp, xếp hạng đầu tư và trái phiếu nội tệ, thị trường mới nổi, đồng thời sử dụng vàng làm bộ đệm an toàn. Khung giao dịch trong tháng 4 có thể tóm tắt như sau. Trong nước, giá vàng đang neo ở mức cao, nhu cầu nội địa vượt cung tiếp tục giữ giá vàng SJC quanh mốc 171 đến 174 triệu trên lượng. Độ chênh lệch với thế giới duy trì ở mức 26 triệu đồng trên lượng và không đồng pha với giá vàng quốc tế. Biến động trong ngắn hạn, vùng giá 4.600 là bệ đỡ vững chắc
4.800 là lực cản rất lớn đối với giá vàng. Giá vàng chịu áp lực xả hàng từ dòng vốn đòn bẩy do USD mạnh và kỳ vọng Fed neo lãi suất trong dài hạn, bỏ qua nhiễu động ngắn hạn, trụ cột mua dòng từ ngân hàng trung ương và vai trò đa dạng hóa danh mục không thay đổi. Ngân hàng HSBC tiếp tục duy trì chiến lược overweight trong 6 tháng tới. Như vậy chúng ta vừa cùng nhau phân tích về giá vàng vào ngày 5 tháng 4 năm 2016. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị và các bạn trong các video tiếp theo.